Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha. Cột dây tơ duyên hai đứa thương anh tới già. Anh hứa mai này em sẽ nón cùng anh. Hỡi khoan hò khoan anh nguyện yêu em thật lòng. Mình ở bên nhau đời là vui biết bao. Cột dây tơ duyên hai đứa thương quá trời. Em đã đem lòng yêu lấy anh hỡi chàng ơi. Lỡ mai về sau anh chờ em theo dõi. Mình ở thì cứ dùng nước, dùng bàn gì đó,
rút ra để nó cài hỏi để chứng nhận đây và nó còn thì thôi cho phép thì tôi cũng xin nó là đại diện để là giới thiệu một số là bà con ở trong đó là bên họ nhà gái để là về cho buổi lễ hôm nay. Thì trước tiên ở đây là ông ngoại đó là cháu Ti, cháu dâu đó là ông ngoại là em của ông nội, rồi ở đây là bà ngoại của là cháu Ti tức là cháu dâu hôm nay. Bước trong đó, kia dưới đây cũng là cái gì thân thân của là cháu Ti đấy, còn đứng ở bên kia phía sau này người đó, người hôm nay là sẽ như là bác Tư, đó là bác ruột của là cháu. Về phần tôi thì xin phép tôi là dượng của là cháu Ti, đó là cô dượng xin phép, còn một số là bà con mình nó lên bà thôi, cái đó cũng là xin phép. Cái đó là mà tất cả đều mình hy sinh cho cháu hết rồi, mình nghĩ về vấn đề đó. Ngồi lên cho anh nó đứng ở giữa này á, con cá ba cá đứng ở giữa, con nó cũng là con cá ba cá đó, nó cũng là chia ra đầu rồi con nó vô thăm phải như một con ra mời tiếp. Em ơi anh thương em lắm.
Anh hai đứa cho em. Qua quá trình tìm hiểu của hai đứa cháu và được sự đồng ý cũng như nhất trí của đồng bên gia đình, chọn ngày hôm nay làm lễ thành hôn cho hai cháu. Tôi xin đại diện cho gia đình thắp lên ba nén hương này trên cổ nguyền đạo ngoại, hai bên cũng về chứng giám phù hộ độ cho hai đứa cháu sống nhau đến ngày răng long đầu ạc tôi cũng xin phép và đại diện thay lời thôi, giờ bà con nào mà có đến đây để đưa cháu về bên nhà chồng đó thì con cũng như là chuẩn bị không? Thì để mình đưa cháu về nhà chồng.
xanh nghe kêu nhanh tàu mò. Cho về làm dâu chứ đâu cần gì để mai giàu to. Ba má anh đã kêu ăn đây cưới đi tiền tao sẽ lo. Ôi quá tuyệt vời tụi mình là nhân trên đời. Sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng, yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay, đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi,
rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều già ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay đầu tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó. Thank you.
Hội xin được chính thức ra mắt và hân hạnh chào đón sự hiện diện đến toàn thể quý vị. Và trong giây phút này để đáp lại những tình cảm yêu thương của toàn thể quý vị đến đây để cùng chung vui và chúc mừng hạnh phúc trong buổi lễ ngày hôm nay, chúng tôi xin phép được mời đại diện từ phía của họ là Dượng của cô dâu, Dượng hai sẽ lên sân khấu để có đơn lời phát biểu chia sẻ bày tỏ tấm lòng biết ơn. Xin trân trọng kính mời. Chị em cùng quý vị quan khách lời chào trân trọng nhất. Các cháu, qua quá trình tìm hiểu của hai đứa cháu, người Phương và người Quanh, cuối cùng hai cháu được quyết định đi đến hôn nhân và được sự đồng ý cũng như nhất trí của hai bên gia đình. Đã chọn ngày 8 tháng 5 2022 nhân ngày 8/4/5 nhân dần thì được sự ghi nhận của tất cả ông bà cô bác và chị em cũng như quý vị quan khách có một niềm vinh hạnh cho hai bên gia đình chúng tôi xin mạn phép đại diện trả lời cho hai bên gia đình thật là cảm ơn quý vị. Và sau khi bữa tiệc cũng đã là rất mong là quý vị ông bà cô bác và tất cả bà con nước mắt thì chân sức thì chúng xin nếu tất cả quý vị nhiệt tình đã bỏ qua cho. Và cuối cùng sau khi quyết định xong trước khi ra về không có gì hơn cũng xin kính chúc ông bà cô bác và tất cả bà con ra về được tự hậu thành an. Xin hết. Dạ vâng, xin được chân thành cảm ơn những tràng pháo tay chia sẻ của toàn thể quý vị dành cho những lời phát biểu vừa rồi. Quý vị thân mến, trong cuộc sống hôn nhân thì rất cần đến những khoảnh khắc chưa họ sẽ cùng nhau để đường bước cho con đường hạnh phúc. Và ngay ở đây xin mời quý vị cùng hướng về sân khấu chứng kiến cô dâu và chú rể tay trong tay tìm hạnh để thức cách bắn tình yêu. Hãy cầu chúc cho hạnh phúc của đôi luôn luôn sẽ mãi được. Thank you.
cô dâu và chú rể từng nhiều năm hạnh phúc. Và những tấm đẹp vừa rồi đã khép lại nghi thức lễ tân hôn ngày hôm nay. Cho nên xin mời đại diện từng chuyến họ cùng cô dâu chú rể xin được lên đường để đón nhận những lời chúc phúc từ quý vị và khách. Oh,
Sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tính chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngại chi, 1 2 3 vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo.
tài gái sắc. Đôi mình là nhất, làng trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chi, một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Vì dầu cầu vàng mà đông anh sẽ đưa em đi về Vinh, anh hứa yêu em mãi chung tình. Mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Dành cho anh ông trời dẫn lối, đi tới trước ông trời miệng anh nhà khói. Anh biết nơi này từng là khu anh sống. Tiên nữ đâu hết rồi, mau đưa anh vào trong. Địa ngục trần gian anh không thể ở, từ chối xa tăng làm nó mắc cỡ. Không theo kẻ xấu lũ quỷ không tha thứ, họ tống anh đi vì anh là vết nhơ. Anh đã chọn lên thiên đàng ngồi sofa, gác cái chân lên cái bàn coi phim ma. Thế gian hỏi quy đi đâu lâu vậy, thiên đàng thượng giới quy đang ở đây. Nếu mà muốn lên đây thì hãy quyết định, cái xấu cái tốt do mình phân tính. Cuộc đời mỗi người mình là nhân vật chính. Thời gian là một cuộc hành trình. Đợt thấy thiên đàng nơi đây nguy nga, ngàn mây bay bay trắng ngà. Thì xa thiên thần cất vài lời ca, I'm leaving in your love, love, love. Let all the worlds fall down, stop waiting, just love, love. Anh sẽ cho cả thế giới thấy điều anh làm là được. Ba anh má anh đã nói, ông trời đã nhắn anh trước. Bên trái bên phải bên đúng bên sai, ngày sinh nhật trên tay, nó sẽ nhắc để anh nhớ rằng anh là ai nè. Ê, anh là người quyết định, trong tất cả các bữa tiệc anh đều là nhân vật chính. Khi anh bước tới đem luồng gió mới, mọi người hét, mọi người thét, wow, quyền tới chơi. Không cần phải đợi bởi anh không có thời gian, đây là thời khắc ông trời sắp sửa ban. Nè anh lấy hết thế gian này là dành cho anh. Giây phút quyết định của anh là đây. Anh ở đây hay ngoài kia, do em chọn. Anh ở đây hay ngoài kia, do em chọn. Anh ở đây hay ngoài kia, đó là do em chọn. Câu trả lời của em đó là trên thiên đàng. Đợt thấy thiên đàng nơi đây nguy nga, ngàn mây bay bay trắng ngà. Từ xa thiên thần cất vài lời ca, I'm leaving in your love, love, love. Let all the walls fall down, stop waiting, just love, I'm love. Lên thiên đàng, lên thiên đàng, lên thiên đàng nè. Lên thiên đàng, lên thiên đàng, lên thiên đàng nè. Lên thiên đàng, lên thiên đàng, lên thiên đàng nè. Lên thiên đàng, lên thiên đàng, lên thiên đàng nè. Lên thiên đàng, lên thiên đàng, lên thiên đàng nè. Lên thiên đàng, lên thiên đàng, lên thiên đàng nè. Lên thiên đàng, lên thiên đàng, lên thiên đàng nè. Lên thiên đàng, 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 lên thiên đàng. Đợt thấy thiên đàng nơi đây nguy nga, ngàn mây bay bay trắng ngà. Từ xa thiên thần cất vài lời. Peace.
still waiting, just love our love. Bước xuống phố lang thang, thấy em lướt qua nhẹ nhàng. Vóc dáng khiến anh hoang mang, trái tim đã yêu vội vàng. Đông sáng rồi mà lòng anh đây vẫn cứ mãi đơn côi. Nếu như đến nay em vẫn còn dang dở long ly, hãy để cho anh được che chở em đi. Mặc dù bề ngoài anh chẳng bành bao, chiều dài thì chẳng được cao, nhưng tình yêu của anh đã trao em tính thế nào? Vậy thì đừng để cho anh phải cô đơn, khiến cho đôi môi khô. Làm anh nhớ em nhiều hơn, bắt đầu ngày mới trong vòng tay anh muốn có một bờ vai nhỏ nhỏ, có em người con gái tuyệt vời nhất lấy giá số anh đo đỏ. Bởi vì em xinh đứng một mình, nhiều người rắc tính em vẫn còn tỉnh chờ em, thích giống như cực hình nỗi buồn thầm kín. Anh cứ lặng thinh đợi một ngày tươi, không cần tươi á, anh sẽ báo phụ huynh yêu nhau lâu chán mới chuyển sang cưới đó, để từ đó bung đóng mình à. Em hãy đến với người yêu em, đừng đến với người em yêu. Xã hội này có rất nhiều kiểu, lỡ gặp phải người xấu thì hậu quả ai chịu? Nên bây giờ không biết em có hiểu, đơn giản anh đã yêu rất nhiều. Một ngày em tỏ vẻ ra khó chịu, cả thế giới của anh muốn thiếu. Nếu như đến nay em vẫn còn dang dở lonely, hãy để cho anh được che chở em đi. Mặc dù bề ngoài anh chẳng bành bao, chiều dài thì chẳng được cao, nhưng tình yêu của anh đã trao em tính thế nào? Vậy thì đừng để cho anh phải cô đơn, khiến cho đôi môi khô. Cho anh thấy đau lòng rồi, vẫn hy vọng dù giữa đêm mùa đông. No, đừng để cho anh phải cô đơn, khiến cho đôi môi khô hơn. Ta đến bên nhau thôi, gió đâu sẽ lại không có. Oh, you are mine.
mẫu, người gương mẫu cho con anh noi theo, người chăm từng bữa cơm trong gia đình chứ không phải quét cái nhà là sợ tay trôi nail. Thôi fail, anh không giỏi trần mưa hay lội đèo, hơi này thề kiểu đó ai dám hốt, chỉ thề sẽ đốt cuốn sổ hộ nghèo để ngày nào em cũng băng sáng trên lan mắt 81. Trên đó hoa ta biết cho chỉ đằng ngọn, dù tôi biết gai trên cánh hồng nhọn. Anh cũng là con ông hám mật đây, coi như tụi mình có duyên làm đồng bọn. Em gật đầu ừ là anh đưa em gặp số gạo, cuối tháng em xòe tay là lương anh bỏ vào. Hơn 20 xương xanh anh cũng đi tìm miết, nhưng mà ngoài em ra thì đâu còn nhỏ nào. Em khiến anh chết mê, trông cứ như búp bê nè, tự nhiên lấy đến đứng kế, chạm vào tim vô tình tai tái tê. Đã có ai đi lân quanh trong con tim của em hay chưa hỡi em? Nhà anh thì là nhà thuê, nhà tìm em ở luôn không vấn đề. Anh thề yêu thì ta cứ nói ra là yêu thì ta cứ nói ra là thật lòng mình là được mà. Yêu thì ta cứ nói ra là yêu thì ta cứ nói ra là anh chết em rồi. Cơ mà em thích anh hôn, em cứ nhận lời làm dâu của má anh liền. Mình cưới nhau luôn, luôn mà anh cưới em liền. Mình hay là anh thích bây giờ. Đôi lòng mình bên nhau đi đến cuối con đường. Con đường. Cuối con đường. Con đường. San mới ban chiều, thế mà làm sao buồn hiu lại nhớ anh nhiều. Mong được ở bên người yêu để nói bao điều là sao ta. Nói chung là yêu đó mà đó có phải là yêu không? Sao vắng anh thì buồn. Không được ai bên anh lòng buồn vu vơ. Một sự cho đời ta một ngày nên thơ. Một sự cho cơn mơ trở về trong em. Cho bao nhiêu yêu thương còn hoài không xa và nhớ anh nhiều lắm. Mất chia mình đừng có nhớ. Người yêu ơi em muốn cùng anh thề câu chung thủy. Không thay đổi lòng mình bên nhau đi đến cuối con đường. Câu chung thủy không thay đổi lòng mình bên nhau đi đến cuối cùng.
con đường.